xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường xa nhà vang tiếng báo vui, theo kiệu hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dám tên, Và người xa đã xa biệt rồi đâu còn. mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, đứa đầu non đứa bên vực xuôi. Nhớ mây trời rồi mình đưa tin, Rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình rất ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta